what's your sign? In Western astrology, it's a constellation determined by when your birthday falls in the calendar. But according to the Chinese zodiac, or Sheng Xiao, it's your Shu Xiang, meaning the animal assigned to your birth year. And Bạn tuổi con gì? Theo như phương Tây á, thì người ta sẽ xác định dựa vào ngày sinh của bạn. Nhưng mà theo những con giáp ở Trung Quốc thì được gọi là Sinh sao hoặc Si sao. of the many myths explaining these animal signs and their arrangement, the most enduring one is that of the Great Race. As the story goes, Yu Di, Và nó có nghĩa là một cái con vật nó đại diện cho cái ngày sinh của bạn. Và theo như truyền thuyết giải thích rằng á, nó bắt đầu từ những cuộc đua. or Jade Emperor, ruler of the heavens, wanted to devise a way to measure time. So he organized a race. The first 12 Và theo như những cái chuyện đã kể á, thì Ngọc Hoàng muốn xác định đo lường thời gian, nên ông đã tổ chức nên một cuộc đua. animals to make it across the river would earn a spot on the zodiac calendar in the order they arrived. The rat rose with the sun. 12 cái loài động vật sẽ băng qua sông theo cái thứ tự về đích của chúng để xếp vào con giáp. To get an early start. But on the way to the river, he met the horse, the tiger, and the ox. Because the rat was small and couldn't swim very well, he asked the bigger animals for help. While the tiger and horse refused, the kind-hearted ox Một cái con chuột đã chuẩn bị từ sáng sớm, và khi bò lên khỏi cái hang, ngựa, hổ và bò, bởi vì chuột quá nhỏ bé không có thể nào bơi nhanh được, nên đó là nhờ sự giúp đỡ từ các loài động vật khác. agreed to carry the rat across. Yet, just as they were about to reach the other side, the rat jumped off the ox's head and secured first place. Con hổ và con ngựa đã từ chối, nhưng mà một con bò tốt bụng, một con trâu tốt bụng đã cho con chuột hóa gian. Nhưng mà khi đến gần cái bờ sông á, thì con chuột bắt đầu nhảy xuống đầu tiên, và nó trở thành một con giáp đứng đầu. Ox came in second, with the powerful tiger right behind him. The rabbit, too small to battle the current, nimbly hopped across stones and logs to come in fourth. Next, Tiếp theo đó thì con bò sẽ đứng vị trí thứ hai, và tiếp theo đó thì một con hổ quyền lực sẽ đứng sau con bò, và con thỏ do nó không thể bơi nên nó nhảy qua những cái tảng đá và đứng vị trí thứ tư. came the dragon, who could have flown directly across, but stopped to help some creatures she had encountered on the way. After her came the horse, galloping across the river. But just as she got across, the snake slithered by. Con rồng á, thì nó có thể bay, nhưng mà nó đã giúp đỡ những cái loài động vật khác nên nó đã đến muộn. Và sau đó thì tiếp theo đó là con ngựa, nhưng nó đã bơi qua sông thì có một con rắn đã xuất hiện. Startled horse reared back, letting the snake sneak into sixth place. The Jade Emperor looked out at Nên con ngựa đã đứng vị trí thứ 6. the river and spotted the sheep, the monkey, and the rooster, all atop a raft, working together to push it through the weeds. When they made it across, Và Ngọc Quan nhìn xuống dòng sông thì khỉ, gà và cừu đang giúp đỡ lẫn nhau để có thể vượt qua cái dòng sông. the trio agreed to give eighth place to the sheep, who had been the most comforting and harmonious of them, followed by the monkey and the rooster. Next came the dog, scrambling. Khi mà qua tới được bờ sông á, thì 3 con vật đã thỏa thuận với nhau
là sẽ nhường cái nhường vị trí đầu tiên cho con cừu, sau đó là con khỉ và tiếp tới là con rà. Onto the shore. He was a great swimmer, but frolicked in the water for so long that he only managed to come in 11th. The final Tiếp theo là con chó, thì con chó là cái loài động vật có thể bơi rất là giỏi. Nhưng mà vì mải mê dưới nước lâu quá nên con chó đã đứng ở vị trí thứ 11. spot was claimed by the pig, who had gotten hungry and stopped to eat and nap before finally waddling across the finish line. And so, Và cuối cùng là con heo. Con lợn nó đã dừng lại để mà ăn và nghỉ ngơi. Nên đó là con vật cuối cùng trong 12 con giáp. each year is associated with one of the animals in this order, with the cycle starting over every 60 years. Why 60 and not Và mỗi năm thì sẽ có một con giáp đại diện cho cái, và theo cái dùng tuần vàng thì 60 năm. 12? Well, the traditional Chinese calendar is made up of two overlapping systems. Tại sao phải là 60 nhưng không phải là 12? Tại vì theo cái lịch của người Trung Hoa thì có hai cái hàng thống chắc chồng lên nhau. The animals of the zodiac are associated with what's called the 12 earthly branches, or 12 地支. Another system, the 10 heavenly stems, or 10天干, is linked with the 5 classical elements of metal, 金, wood, 木, water, 水, fire, 火, and earth, 土. Each element is Và theo như đó thì có kim mộc thủy hỏa thổ. signed yin or yang, creating a 10-year cycle. When the 12 animals of the earthly branches are matched with the 5 elements, plus the yin or the yang of the heavenly stems, it creates 60 years of different combinations, known as a sexagenary cycle, or 干支. So someone born in 1980 would have the sign of young metal monkey, while Những cái người thì sinh một năm 1980 cầm tinh là con khỉ. someone born in 2007 would be yin fire pig. In fact, you Và những cái người sinh năm 2007 thì cầm tinh là con lợn. can also have an inner animal based on your birth month, a true animal based on your birth Tuy date, nhiên thì cũng có những loài động vật thì nó sẽ dựa vào tháng sinh. and a secret animal based on your birth hour. It was the great race that supposedly Và determined những cái loài động vật thật sự thì sẽ dựa vào ngày sinh. Và những các loại động vật thì dựa vào giờ sinh. which animals were enshrined in the Chinese zodiac. But as the system spread through Asia, other cultures made changes to reflect their communities. So if you consult the Vietnamese zodiac, Ở 12 con giáp đã được theo thứ tự mỗi năm ở Trung Quốc, nhưng mà người ở châu Á thì cũng có một sự khác biệt đó về văn hóa, do sự khác biệt giữa các cộng đồng. you may discover that you're a cat, not a rabbit. And if you're in Thailand, a mythical snake called a naga replaces the dragon. So whether or not you play stop Ví dụ như là ở Việt Nam á, thì con mèo thay vì là con thỏ, còn ở Thái Lan thì sẽ có con rắn thay vì con rồng. and what the zodiac says about you as an individual, it certainly reveals much about the culture it comes from. Cho dù là có sự khác nhau cho các loài động vật nhưng mà nó cũng giống nhau về các nguồn gốc.